nguyên giờ khui ra nè, giờ mới khui. Bốn mươi sáu. Đo dây xám với dây hồng. Dây xám với dây hồng là 1.000 ôm, nhiều dữ à. 1.000 ôm 1.001 mH. Bây giờ là dây xám với dây xanh là dây chậm. Có một nửa thôi, 1,5 ôm một nửa mà cái mH nó cũng có cỡ một nửa, 656. Cái này là đo giữa dây xám với dây vàng. Thường là giữa cái dây số nha, nó ít lệch nha, khoảng 50 ôm nè. Còn đây là giữa dây xám và dây trắng nè, xám trắng. Đây là độ lệch giữa cái dây chậm nè, số chậm với số nhanh. 100, 202 ôm. Còn đây là giữa dây xanh là dây chậm với dây vàng. Thì dây vừa phải đồn thế ra 100 ôm. Rồi nó không ra được Henry, không biết sao. Không đo được Henry. Sao kỳ thế? 100 ôm không đo được Henry. Là lớn quá không đo được. Còn này là giữa dây trắng với dây vàng. 85 ôm. Giữa dây hồng với dây trắng. Dây hồng là dây nối tụ điện nè, dây trắng là dây nhanh. 248 ôm, 15 mH. Khoảng 16,5 ly gì đó. Chủ yếu là cái loại thép này là điện trở là phải lớn. Điện trở lớn mà từ trường cũng lớn luôn. Điện trở lớn thì nó mới không có nóng. Chứ nếu mà điện trở của cái lá này mà nó điện trở của nguyên cái khối này mà nó lớn nè, nó nhỏ đó là nó sẽ nóng. Tại dòng điện nhỏ thì dòng điện chạy trong đây nhiều nó sẽ nóng. Nên người ta phải làm nhiều cái lá nhỏ ra. Làm nhiều cái lá nhỏ để sau đó tráng nhựa thông. Để cho giữa lá này với lá kia là không có dẫn điện. Nhưng mà để cho nó chắc chắn thì người ta có một cái nẹp ở đây nè. Có một cái cây nó nẹp từ bên đây qua bên đây. Thì tôi cũng không biết là cái nẹp này là có tráng nhựa thông hay không. Nếu mà không tráng nhựa thông thì vô tình là cái nẹp này nó sẽ dẫn điện. Nó sẽ làm cho cái giữa các lá dẫn điện với nhau. Thì như vậy là vô nghĩa, mất tác dụng. Tại vì ta chia ra cái lá từng lá là cho dễ làm thứ nhất. Và quan trọng nhất là phải tăng điện trở lên. Để cho dòng điện mà cảm ứng nó chạy trên cái loại thép này nó nhỏ. Chỉ có từ trường thôi. Loại thép là chỉ có tác dụng là làm tăng từ trường với nó gom từ trường của cuộn dây đồng này tạo ra.
Cuộn dây đồng nó tạo ra từ trường thì nó có cuộn thép này nè nó tăng lên. Thứ hai nó gom từ trường, không để từ trường đi tản mát mà nó gom lại. Thì nếu mà cái loại thép này mà điện trở mà nó lớn, điện trở mà nó nhỏ chứ, là coi như là cái từ trường nó sinh ra dòng điện cảm ứng là nó cuối cùng nó bị tiêu hao trên đây không. Cùng là nóng rồi thép. Tôi cũng không biết là đây nè, nó có cái nẹp nè. Tôi đang nghi nghi cái nẹp này nó sợ nó làm dẫn điện, giữa các lá nó dẫn điện với nhau là không tốt. 1400 1438. Đây là cái quạt B3 nè. Bấm ở đây nè. Là cái quạt B3 30W. Nhiệt độ môi trường là 31 độ nữa, 31 độ. Cái cây là 33 độ, 38 độ, 48 độ luôn. Là trên cái loại thép này, 45 48 độ. Tùy chỗ, cái chỗ nào mà gió từ 55 độ luôn. Quá trời nóng luôn. Lần trước là 48 độ. Cuộn dây là 58 độ. Nửa tiếng từ nãy là 65 độ, 68, 72 độ luôn. 62 độ, 68 độ. 66 độ, 53 độ. Cuộn dây tùy chỗ, chỗ nào mà gió nó không có qua được là nóng. Như cái mặt trong là gió nó lòn được 39 độ. Cái trục rồi. Trục 33 rồi. Đây là cái cục rotor gốc của nó. Cái cục rotor gốc của nó là nó dày hơn cái Sato, dày hơn đôi thép này. Thì với cái cục mà rotor này là nó ăn 60W mà nó quay không nhiêu à. Rồi mới đặt lại cái cục rotor là 46 hay gì vậy. Này quạt B3 nó mua cái loại lớn hơn thì nó khít hơn. Cái lỗ cuộn dây nè, giữa cái cuộn dây với cái rotor nó sẽ khít hơn thì nó quay nhanh hơn mà lại ít tốn điện hơn. Còn cái thằng này là cái thằng này nó dày nhưng mà cái đường kính của nó, cái phi nó nhỏ nè. Thì giữa cuộn dây với cái này nó hở một khúc thì nó quay không nhiêu mà lại tốn điện, ăn tới 60W luôn. Nhưng mà khi mà gắn cái rotor khác vô là chỉ còn có gắn rotor khác vô mới thì nó chỉ còn ăn 30W thôi.